Xin chào mọi người. Trong video này thì mình sẽ thử thiết kế một cái dây đồng hồ bằng da. Tại vì cái dây da của đồng hồ mình đã bị đứt rồi này. Đó. Thì mình sẽ làm bằng cái màu xanh này. Đồng hồ mình đeo là Orient nha. Trong tập này thì mình sẽ ráng nâng cấp cái trình độ mình lên, đó chính là làm dây đồng hồ. Ok, chúng ta bắt đầu nhé.
Ok các bạn, thì mình đây mình đã đeo cái đồng hồ, cái dây mình mới làm vào tay, nhìn cũng khá ok, nhưng mà mình trong cái lần này thì mình sơn cái viền của nó thì nó không được ngon lắm. Đây, nó sẽ bị sơ sơ như thế này, nhưng mà cơ bản thì mình cũng đã làm được một cái dây da đồng hồ hoàn thiện như thế này. Đẹp không? Từ màu nâu biến thành màu xanh, cứng hơn nữa. Dây da bò khá cứng. Đối với cái dây này thì mình làm có 20.000. Đối với các bạn mua dây của Orient ngoài thì tầm 1 triệu. Khá tiết kiệm, nhưng mà cũng đẹp tráng, bền nữa. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video tới giờ phút này. Nếu thấy hay thì nhớ like, share, comment nhé.